Chloe là một phụ nữ trẻ đang làm công việc kinh doanh gái gọi. Cô ấy nói rằng công việc yêu cầu khả năng làm hài lòng khách hàng bằng lời nói cũng như hành động. Catherine, một bác sĩ phụ khoa trung niên. Cô liếc nhìn ra ngoài cửa sổ từ văn phòng vào những thời điểm khác nhau để thấy Chloe bước vào khách sạn trên con phố. Chồng của Catherine là David, một giáo sư đại học. Catherine tổ chức một bữa tiệc sinh nhật bất ngờ cho David. Cô ấy nhận được một cuộc gọi từ David nói rằng anh ấy đã lỡ chuyến bay và sẽ không về kịp vào ngày sinh nhật của mình. Trong khi David đang nghe điện thoại, một trong những nữ sinh viên của anh ấy xuất hiện ở bên cạnh anh ấy. Sáng hôm sau, Catherine thấy con trai Michael của mình đi cùng bạn gái. Catherine nghi ngờ David ngoại tình sau khi cô nhìn thấy bức ảnh anh và một nữ sinh ôm nhau trong tin nhắn có nội dung "Cảm ơn vì đêm qua". Tối hôm đó, David và Catherine đi ăn tối với bạn. Catherine đi vào nhà vệ sinh và vô tình nghe thấy một người phụ nữ đang khóc ở toilet bên cạnh. Cô ấy hỏi cô gái rằng mọi thứ có ổn không. Catherine đưa cho cô ấy một ít giấy qua khe vách ngăn. Cô gái nói rằng đàn ông là những kẻ khốn nạn. Catherine đồng ý, sau đó rời khỏi nhà vệ sinh và Chloe đi theo cô ấy. Khi họ đang rửa tay, Chloe đưa cho Catherine chiếc kẹp tóc của cô ấy. Catherine từ chối, sau đó nói rằng cô ấy phải trở về với chồng mình. Trong bữa tối, Catherine để ý thấy Chloe vẫn còn buồn bã với một khách hàng khác ở bàn cách đó không xa. Catherine ghé qua quầy bar của khách sạn, nơi Chloe chờ đợi những khách hàng tiềm năng. Catherine trò chuyện với Chloe, giải thích rằng cô nghi ngờ chồng mình ngoại tình. Cô ấy muốn Chloe đến quán cà phê của David để thử lòng trung thành anh ta. Sáng hôm sau, Chloe đến quán cà phê và đợi David xuất hiện như dự kiến. David giao tiếp bằng mắt với Chloe và đưa cho cô ấy hộp đựng đường. Chiều hôm đó, Catherine và Chloe gặp nhau. Chloe mô tả cuộc gặp gỡ, nói rằng anh ấy rất thân thiện, nhưng chỉ tán tỉnh nhẹ và không có chuyện gì xảy ra. Catherine trả tiền cho Chloe và yêu cầu cô ấy gặp David một lần nữa để xem anh ấy làm gì. Đã yên tâm về David, Catherine nói rằng cô ấy cảm thấy tốt hơn về hôn nhân của mình và không cần Chloe gặp anh ấy nữa. Nhưng Chloe nói rằng cô ấy đã gặp lại David rồi. Chloe bắt đầu mô tả chi tiết hơn về cuộc gặp gỡ, khiến Catherine lo lắng. Chloe kể về việc cô ấy đã cùng David đi ăn trưa, sau đó đến một khu vườn, nơi anh ta hôn cô ấy say đắm. Catherine vô cùng buồn bã. Hai người quyết định đường ai nấy đi và Chloe lên xe đạp đi về. Xe đạp của cô trượt và lật trên một mảng tuyết, và Chloe bị trầy xước ở đầu gối. Catherine đưa Chloe vào trong và mở túi y tế để băng bó đầu gối cho Chloe. Sau đó, Chloe mô tả chi tiết hơn về cuộc gặp gỡ với David. Cô ấy kể về việc đã hôn David trong một góc khuất khu vườn và làm thỏa mãn David như thế nào. Chloe đến văn phòng của Catherine vào ngày hôm sau để mang theo tài liệu y tế của cô ấy. Chloe tiếp cận Michael khi anh ấy đang sao chép các bản nhạc và nói chuyện với anh ấy về ban nhạc yêu thích của mình. Catherine nhận được tin nhắn từ Chloe, hẹn gặp cô tại một khách sạn. Khi hai người gặp nhau, Chloe mô tả cuộc gặp gỡ một cách chi tiết, nhưng thay vì khiến Catherine đau lòng hơn, nó lại khiến cô ấy nổi hứng. Sau khi đã làm Catherine buồn, Chloe cảm thấy hối hận, đã hôn Catherine. Người đột ngột bị sốc trước sự thể hiện tình cảm đột ngột này. Đêm hôm đó, Catherine buồn bã gặp Chloe tại khách sạn, nơi Catherine yêu cầu cô ấy mô tả thêm về cuộc gặp gỡ. Chloe đưa cô ấy lên một căn phòng và hai người đã lên giường với nhau. Khi Catherine ra khỏi xe taxi, Chloe lại đưa cho cô ấy chiếc kẹp tóc. Chloe nói rằng chiếc kẹp tóc là của mẹ cô ấy và giờ cô ấy muốn Catherine giữ nó như một biểu tượng cho tình yêu của cô ấy dành cho Catherine. Chloe bất ngờ bước vào văn phòng của Catherine với bó hoa và hỏi cô ấy liệu cô ấy có thích buổi tối hôm trước không. Xấu hổ, Catherine thừa nhận rằng cô ấy cũng thích, nhưng giải thích rằng cuộc giao dịch của họ đã kết thúc. Đau lòng, Chloe nói rằng cô ấy yêu Catherine. Bối rối, Catherine xin lỗi Chloe vì đã gây hiểu nhầm. Chloe khóc rời khỏi văn phòng của Catherine. Đêm đó, Catherine và David đến một quán cà phê, nơi Catherine yêu cầu David thừa nhận rằng anh đang ngoại tình. David thừa nhận rằng anh ấy đã nói dối cô ấy vào đêm sinh nhật, nhưng anh ấy phủ nhận rằng mình ngoại tình. Chloe bất ngờ bước vào khiến Catherine bị sốc. Anh ấy dường như không biết Chloe là ai và tại sao Catherine lại khó chịu như vậy. Cùng lúc đó, Catherine nhận ra rằng Chloe đã bịa ra cuộc gặp gỡ giữa cô với David. Catherine xin lỗi David vì đã không tin tưởng anh và thừa nhận rằng cô ấy lo lắng về sự già đi của mình. Sau đó, cô ấy thú nhận về việc lên giường với Chloe. David bị sốc nhưng thông cảm và hôn cô ấy. Catherine về thì thấy Chloe và Michael đang ngủ trên giường của mình. Sau khi đuổi Michael ra khỏi phòng, Chloe tức giận cáo buộc Catherine rằng cô ấy có thể mời ai đó bước vào cuộc đời mình, lợi dụng họ, sau đó đuổi họ đi khi cô ấy xong việc, giống như những khách nam của cô ấy.
Chloe cầm kẹp tóc và tự đâm vào tay mình và khiến nó chảy máu, sau đó dí nó vào cổ Catherine như một con dao. Catherine sợ hãi xin lỗi và hỏi Chloe muốn gì. Chloe muốn nụ hôn từ Catherine. Catherine hôn Chloe khi Michael lẻn vào phòng. Khi nhìn thấy hình ảnh phản chiếu của Michael trên cửa sổ, Catherine đã ngạc nhiên và đẩy Chloe ra. Mặc dù đã nắm được cạnh tường nhưng Chloe đã cố tình bỏ tay ra và bỏ mạng. Vài tháng sau, tại bữa tiệc tốt nghiệp của Michael, Catherine rõ ràng vẫn còn buồn vì cái chết của Chloe. Một trong những vị khách đến nói chuyện với Catherine, khi cô ấy quay lại, người ta thấy cô đang đeo chiếc kẹp tóc của Chloe trên đầu.